So, I'm a Finnish teacher. My name is Krista Jokinen. Xin chào mọi người, tôi là giáo viên dạy tiếng Phần. Tên của tôi là Krista Jokinen. And I teach in high school. Tôi dạy ở trong trường cấp 3. I have a university degree, Masters of Art, and I'm a teacher of Finnish language, literature, health education, and media studies. Tôi có bằng Master trong nghệ thuật và tôi cũng có bằng về ngôn ngữ học và văn hóa. I have also been making the Finnish curriculum that will be in use next year in high schools. Và tôi cũng đã có kiến thức trong cái chương trình học Phần Lan và sẽ được áp dụng trong chương trình năm tiếp theo. Besides those, I have made some study materials and I'm a teacher trainer. Và tôi là người tạo ra những cái tài liệu học tập và tôi là người huấn luyện cho giáo viên. And what my role is in this program? First of all, I will be the mentor of the teachers we have. Về vị trí của tôi trong chương trình này là gì? Đầu tiên tôi sẽ là người huấn luyện cho những cái giáo viên tiếng Phần trong chương trình. We will have awesome teachers who are at the end of their studies at the university. Chúng ta cũng sẽ có những cái giáo viên đang là những năm cuối của chương trình đại học mà ở Phần Lan. I will also be taking care of the quality of teaching. Tôi cũng là người đảm bảo cái chất lượng của việc giảng dạy. And I will prepare lessons and materials in cooperation with the other teachers. Và tôi cũng sẽ phối hợp cùng với những giáo viên khác để chuẩn bị những bài học và những cái tài liệu học tập. At the beginning of the year, I will be interviewing all of the students and talk with them about their objectives and about their wishes, both in high school and after high school. Khi mà bắt đầu khóa học thì tôi sẽ nói chuyện với tất cả những học sinh để hiểu về những cái mục tiêu của họ. Những cái mục tiêu của học sinh là gì, kể cả là trong đại học hoặc là cấp 3. Also, the students can be in touch with me at any time and I will help them with any questions they have. Và học sinh cũng có thể liên lạc với tôi nếu như có bất kỳ câu hỏi gì và vào bất kỳ lúc nào, và tôi luôn luôn có mặt để hỗ trợ cho học sinh. And with the rest of the team in Finest Future, I will also be giving advice to students with the school selection. Phối hợp cùng với cả team của Finest Future, tôi cũng sẽ giúp hỗ trợ trong việc tư vấn học sinh lựa chọn những cái trường thích hợp với mình. But the most important thing for me is that I will help the students perform the best they can and even above that. Nhưng mà cái nhiệm vụ quan trọng nhất của tôi là tôi sẽ giúp học sinh thể hiện được những cái điều tốt, những cái khả năng tốt nhất của học sinh có thể, và thậm chí là còn hơn như thế nữa. Now I will tell you a little bit about the highlights of the Finnish school system. So why are we best in the world? Và bây giờ tôi sẽ nói cho các bạn một số điểm sáng của hệ thống giáo dục Phần Lan và tại sao Phần Lan lại là nước có giáo dục tốt nhất thế giới. These 7 spots are transversal competencies. Đây là 7 cái dấu chấm thể hiện những cái mặt khác nhau của Phần Lan. They build the base for everything we do. Và nó tạo nền tảng cho tất cả mọi việc mà chúng ta làm. So they are kind of skills behind the knowledge. Và nó sẽ có một vài kỹ năng đằng sau những cái kiến thức. It doesn't mean we undermine knowledge. It's just that we think that there is something maybe a bit even more important behind all the knowledge the students get from high school. Không phải là chúng tôi đánh giá thấp những cái kiến thức về mặt lý thuyết, mà là sẽ có những cái điều còn hơn cả những cái kiến thức mà học sinh có thể áp dụng trong cuộc sống. And I will give you some examples. Tôi sẽ cho các bạn một vài ví dụ. For example, multiliteracy. It is a very important thing in Finnish schools. It means, for example, that
Finnish students, they learn to ask themselves, how reliable is this information? Ví dụ như là đa ngôn ngữ nó rất là quan trọng ở trong trường cấp 3. Nó giúp cho học sinh cách đánh giá những cái đánh giá những cái thông tin ở tại trường. And also, how can I find more information about this topic? Và cũng như là làm như thế nào để tôi có thể tự tìm kiếm thêm những cái thông tin về cái vấn đề này. And then another example, competence for the world of work. Một cái ví dụ khác, ví dụ như là students learn to ask themselves, for example, what can I do with this skill when I go to work life? Học sinh sẽ học về những cái như là tôi sẽ làm được cái gì từ cái kỹ năng này khi áp dụng vào trong cuộc sống. And our teachers, they all have a master's degree. Like you cannot go to a school to teach if you don't have a master's degree. Và tất cả những giáo viên của tôi đều phải có bằng tốt nghiệp master, bằng thạc sĩ. Giáo viên không thể được dạy ở trường nếu như không có bằng master. And our teacher training lasts for 1 year, during which they give lessons, a lot of lessons, which are observed. And then the observer also talks about the lessons afterwards with the students. Sorry, Krista, can you repeat? Yeah, sure. During the training, the teacher trainees, they give a lot of lessons to different classes. Trong quá trình đào tạo thì những cái giáo viên sẽ cung cấp rất là nhiều bài giảng trong quá trình học. The lessons are observed. Những bài học thì đều có thể được quan sát. The observer is a very experienced teacher who has also trained to be a teacher trainer. Những cái người quan sát lớp học là những cái người rất là có kinh nghiệm, và đây cũng là những cái người sẽ được huấn luyện để trở thành người huấn luyện cho giáo viên. And afterwards, the lessons are discussed with the student, with the teacher trainee. Và sau mỗi lớp học thì bài giảng cũng sẽ được trao đổi cùng với cái người giáo viên mà huấn luyện cho giáo viên nữa. And also, new teachers who are newly graduated, they are not left alone, but they get a mentor, an older, more experienced teacher who will help them with their work. And that's what I do here. Và những cái giáo viên mới, những cái giáo viên mà vừa tốt nghiệp, chưa có nhiều kinh nghiệm thì họ sẽ không có bị bỏ lại. Họ sẽ được huấn luyện bởi những cái người mà có kinh nghiệm dày dặn hơn. Và đó cũng là điều mà tôi sẽ thực hiện trong chương trình này. Now I will tell you more about the Finnish language program in Vietnam. Và bây giờ tôi sẽ nói cho các bạn nhiều hơn một chút về cái chương trình đào tạo tiếng Phần ở Việt Nam. This is kind of a year clock, so what will happen during the whole year? Và đây giống như là một cái thời gian biểu của cả một năm, những gì sẽ diễn ra trong suốt một năm. We will start in August with individual interviews. So I will try as fast as I can. I will try to interview every single student and talk about their objectives, their wishes, etc. Chúng ta sẽ bắt đầu vào tháng 8. Tôi sẽ cố gắng hết sức để phỏng vấn tất cả những học sinh và sẽ hiểu rõ về những cái mục tiêu của họ là gì. Then the students will have lessons around 2 hours per day. Và sau đó học sinh sẽ có lớp học vào kéo dài khoảng 2 tiếng mỗi ngày. Then, when we get to October, we will have an exam. Và khi đến khoảng tháng 10 thì học sinh sẽ có một cái bài kiểm tra. By then, the students should have reached A1.2 level, which means practically that they will be able to talk about themselves, their family, and kind of like concrete things like this. Vào đến khoảng thời gian này thì học sinh nên là đã đạt được cái trình độ A1.2 rồi, có nghĩa là học sinh có thể giao tiếp cơ bản, giới thiệu về bản thân, giới thiệu về gia đình và những mô tả những thứ đơn giản như vậy.
And after the exam, groups will be divided according to the needs of the students, because we know that there are students with different needs, and then we want to help everybody learn the best they can. Và sau khi cái bài kiểm tra này thì nhóm học sinh sẽ được chia ra thành những nhóm khác nhau tùy vào cái nhu cầu của học sinh, bởi vì chúng ta biết là tất cả học sinh đều là khác nhau, và chúng ta cần phải đáp ứng cái nhu cầu cũng như là cái tốc độ học của học sinh khi mà chia ra những cái lớp như vậy. This is also one huge part of the Finnish schooling program. We don't leave anybody alone. Và đây cũng là một cái phần rất là lớn trong cái nền giáo dục tại Phần Lan. Chúng tôi không để cho ai cảm thấy bị bỏ lại một mình. Finnish schools think that every single student has something they can share to others. And there is not just one single thing that makes a person intelligent or good at something. Trường Phần Lan thì tin rằng không có một cái điều gì, không có ai là giỏi chỉ riêng một cái lĩnh vực nào đó cả, và sẽ có rất là nhiều thứ có thể dạy cho học sinh. Okay, so let's go to February. Then we will have reached B1 level, which is practically okay. Vào tháng 2 thì học sinh sẽ đạt đến trình độ B1. B1 level is practically the level needed for high school, but we won't stop there, of course. B1 là cái trình độ mà trường cấp 3 ở tại Phần Lan yêu cầu, nhưng mà tất nhiên là chúng ta sẽ không chỉ dừng lại ở đó. Here, the students will fill the applications for the high school of their choosing. Ở thời điểm này thì học sinh sẽ nộp cái hồ sơ của họ vào những cái trường mà họ muốn. And we will have a lesson for that, so we will help them and we will fill the application together. Chúng tôi sẽ có những cái bài học chúng tôi sẽ hướng dẫn học sinh ở tại thời điểm đó và sẽ giúp học sinh điền vào hồ sơ để nộp vào các trường. And after that, the spring and the upcoming summer will be dedicated to our integration program. Và sau đó chúng ta sẽ dành mùa xuân và mùa hè để dành cho cái khóa học integration, gọi là cái khóa học để hòa nhập. So after application, we will start integrating the students to Finland school and the community of Finland. Trong cái khóa học này thì sẽ giúp cho học sinh học được cái cách trường cấp 3 tại Phần Lan như thế nào và cái cách để dễ dàng hòa nhập khi ở tại trường Phần Lan. I will tell you a bit more about that. Tôi sẽ giải thích rõ hơn một chút về điều này. So, now we are in March, and we will ask ourselves a question: how does Finland work? And that is our question for March. Về cái khóa học integration này thì nó sẽ bắt đầu vào tháng 3. Ở thời điểm này thì chúng ta sẽ bắt đầu tự hỏi là cách vận hành ở Phần Lan như thế nào. So we will get to know Finnish customs and life in Finland in general. Like, what do Finnish people do, and how does everything work in here? Chúng ta sẽ hiểu về những cái phong tục của Phần Lan và cuộc sống ở Phần Lan như thế nào, mọi thứ trong cuộc sống Phần Lan diễn ra như thế nào và cách mọi thứ hoạt động và vận hành như thế nào. Then, April and May, we will get to know the Finnish high school and the Finnish schooling system in general. Cho đến tháng 5 thì chúng ta sẽ học về cái cách trường Phần Lan vận hành ra làm sao. We will be interviewing the high school students, or actually the students will be interviewing their peers in Finland. Học sinh sẽ phỏng vấn những cái từ ngữ liên quan đến Phần Lan ở trường cấp 3 tại Phần Lan. We will learn different kind of words related to high school, and we will take a look at the year clock of Finnish high school. Chúng ta sẽ học những cái từ ngữ trong trường cấp 3 gồm những cái từ ngữ Phần Lan dùng cho trường trung học ở Phần Lan và cái thời gian biểu của một năm diễn ra ở trường. Then June. The question will be, what kind of texts will I read and produce in high school?
Đến tháng 6 thì chúng ta sẽ học những cái liên quan về tôi sẽ đọc những cái gì và làm những bài tập như thế nào ở tại trường cấp 3. In Finnish high school, we have a lot of different kinds of texts. We have essays, we have speeches, and we have shorter answers that need to be... Okay, yeah, go ahead. Ở trường cấp 3 thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái dạng đọc. Chúng ta sẽ có bài essay, chúng ta sẽ có bài diễn văn, chúng ta sẽ có những cái đoạn trả lời câu hỏi, câu trả lời ngắn. Yeah, so here we will be practicing a lot of different kinds of texts on different high school subjects, and we will be also reading a lot of different texts on, for example, biology, chemistry, things like that. So the vocabulary will be even wider after this. Chúng ta sẽ luyện tập những cái loại những cái loại đọc khác nhau trong những cái môn học khác nhau ở trong trường. Ví dụ như những cái đoạn, những cái câu từ dùng trong những cái môn như hóa lý như thế nào, vân vân. Then in July or in August, the students will be ready to come to Finland. Và sau đó vào đến khoảng tháng 7 hoặc tháng 8, học sinh sẽ vô cùng sẵn sàng để đến Phần Lan để học tập. Now this is an example of Finnish class schedule. Only an example. Và đây là một cái ví dụ của cái thời gian biểu học lớp tiếng Phần. Đây chỉ là một cái ví dụ tạm thời mà thôi. I won't go through it any further, but you can see it here. But I can talk you a little bit about the materials. Tôi sẽ không đi vào chi tiết trong cái khóa biểu này, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy cái tài liệu để học tập. So I will show you this here. So this will be our study book. I think you need to share your screen again. Oh, yes, I need to share it again. Just a second. Yes, here. So Suomen Mestari will be our study book. Đây là sách học mà chúng ta sẽ dùng. Suomen Mestari là sách để chúng ta học tiếng Phần. And this is the first book, and we can take a look at it. Đây là quyển sách đầu tiên và chúng ta có thể nhìn qua nó. So at the beginning of the book, we have the Finnish map, but we won't go to that any further right now. But in here, we will start with normal phrases like good morning, good day, and this book, it is quite fast. Ở trang đầu tiên thì chúng ta sẽ nhìn thấy là bản đồ Việt Nam, bản đồ Phần Lan. Sau đó thì sẽ có những cái câu hội thoại đơn giản như là chào buổi sáng, chào buổi tối. Và quyển sách này thì học khá là nhanh. But it is also very clear. As you can see, there are nice pictures, and you don't even need to have the vocabulary here. You can understand what they are saying by looking at the pictures. Và nó rất là dễ hiểu. Thậm chí là các bạn không cần có những cái từ ngữ ở đây, các bạn cũng có thể hiểu được cái nội dung của quyển sách là gì thông qua cái việc nhìn những cái hình ảnh ở trong sách. Okay, I think that is practically all I have to say for now, but I am totally open for any questions you have. Đó là những gì mà tôi có thể chia sẻ ở tại thời điểm hiện tại, và tôi sẵn sàng trả lời bất kỳ câu hỏi nào mà các bạn có. Great. Thank you so much, Krista. I think there are a few questions that parents have already sent in the chat, and QUYểN can help to translate, or TTD can help to translate those main questions for the teacher. Thank you. Thank you so much for your sharing about the program, a language program. And now the parent has some questions. The first question is, có mẹ đã gửi câu hỏi trong phần chat như sau ạ. Xin phép sẽ đọc tiếng Việt trước.
là nhiều cháu sang nếu không theo được thì có sợ nguy cơ trầm cảm không? Nhà trường có phương pháp tiếp cận kịp thời không ạ? Và câu thứ hai là các cháu ốm đau về y tế thì sao? Nếu cháu sang mà chảnh mảng ví dụ chơi điện tử thì bên đó có người hỗ trợ và phát hiện không? Yeah, so the parents are really concerned about how their children are in Finland and take part in the learning at the schools and all the problem related to the emotional. So they ask that if their child come to the Finland to study and they can't catch up and they feel nervous so much and they become very emotional. So any help for their child to do that, to recover that? Oh, that's a very good question. We have a very good psychologist at school. Every school has a psychologist. Đó là một câu hỏi rất là hay. Ở tại trường chúng tôi thì chúng tôi có những cái phòng cái bác sĩ tâm lý. Tất cả mọi trường cấp 3 đều sẽ có một bác sĩ tâm lý ở tại trường. And they are very used to helping students with these kind of problems. Và họ đã khá là quen với cái chuyện giúp đỡ cho học sinh khi mà có những cái vấn đề như thế này, tương tự như vậy. As I told you before, students won't be left alone in Finland. Also, the teachers will help. Như tôi cũng đã giải thích với các bạn là học sinh sẽ không bao giờ bị bỏ lại một mình ở trong trường. Giáo viên sẽ là người hỗ trợ học sinh. We teachers are not Sorry, Krista, I didn't hear. Oh, no problem. Somebody muted me accidentally. No. But yeah, the teachers, we are very relaxed and we are also quite close with the students. That might be something that is not common in other countries. Bản thân những cái giáo viên như chúng tôi thì chúng tôi rất là thoải mái, chúng tôi rất là gần gũi với học sinh và đó không phải là cái điều dễ dàng thấy ở tất cả mọi đất nước. So usually the students, they feel confident to open up to us teachers also, and we will help them, like to psychologist or somebody who can help them more. Vì vậy là học sinh rất là tự tin trong cái việc cởi mở với giáo viên để mà trao đổi những cái vấn đề, và chúng tôi là những giáo viên, chúng tôi chắc chắn là sẽ giúp đỡ học sinh, và cũng tương tự như là những cái bác sĩ tâm lý khác ở trong trường. Okay, thank you so much for your answer. Yeah, so not only the emotional problem, but some students are maybe they are lazy and they fascinated on gaming or something like that during the time that they are at school. So do the teachers recognize that and help them to overcome this kinds of situation? Oh yes, teachers can, for example, sit down with the students and tell them that now we are going to do this task together if you cannot do it alone. Câu hỏi của phụ huynh là nếu như học sinh chểnh mảng trong việc học, ham chơi game chẳng hạn, thì phụ huynh thì giáo viên sẽ hỗ trợ học sinh như thế nào? Thì chị Krista trả lời là khi đó thì giáo viên sẽ ngồi xuống và nói chuyện với học sinh về cái vấn đề đó. And of course we will try to find out what's going on with this, well, laziness or whatever you want to call it, because sometimes there is something else that we need to help them with, and we need to grab that first. Và chúng tôi sẽ cùng nhau tìm hiểu là cái nguyên nhân, có thể là nó là do các em lười biếng, hoặc là cũng có thể là có những cái lý do khác mà các em đang đối mặt, thì chúng tôi sẽ cùng nhau giải quyết những cái vấn đề đó. Yeah, okay, thank you so much.